Tập 4. Từ giờ trở đi, các anh phải quen thuộc với Thượng Hải Nam Kinh, Tô Châu Hàng Châu, Du Hồ Quảng Đức, như quen thuộc với vườn rau của nhà mình vậy. Quen thuộc với tất cả mục tiêu ném bom được giao cho các anh, và nhắm vào những mục tiêu này, luyện tập tấn công lặp đi lặp lại, cố gắng trong đợt ném bom đầu tiên tiêu diệt toàn bộ tất cả. Trưởng quan luyện tập thì không thành vấn đề. Chỉ là khi nào chúng ta mới có thể thay thế bom giả bằng bom thật? Nó rất đúng, trưởng quan. Những quả bom vô đó rơi xuống, vừa không có lửa cũng không có khói, giống như một bãi phân lãng phí rơi xuống. Khi phi công 6 quân ở Hoa Bắc đang ăn thịt, thì phi công hải quân chúng ta lại đang ỷ chảy. Phải tập trung vào huấn luyện thường xuyên. Không có huấn luyện thường xuyên, cho các cậu bơm cũng vô dụng. Các cậu ném xuống đâu có tác dụng gì dân. Các sĩ quan của phi đội Canoa các anh thật vô lễ. Gặp phải trưởng quan tại sao không chào? Điều mà các sĩ quan của phi đội Canoa chúng tôi cần phải biết là họ đang chào ai. Cậu chính là đại tá Tô sao? Tôi là đại diện toàn quyền của tư lệnh hạm đội 3, tướng HC, đến liên đội 10 quân để giám sát tác chiến. Đứng lên. Nghiêm. Xin lỗi đại tá. Tôi không biết anh chính là sĩ quan tình báo đến từ Mỹ. Tôi cũng không biết tại sao tướng HC lại cử một Trung Quốc thông đến phi đội Canoa của chúng tôi. Nó quân trên đảo Jeju, trung đội trưởng Harada của phi đội Kiss Arayu. Hôm qua đã gọi điện đến hỏi. Câu trả lời của tôi chỉ có 4 chữ: không thể hiểu nổi. Chúng ta cứ như vậy bắt tay nhau qua nửa Trung Quốc sao? Bản đồ mà bộ phận tình báo của anh gửi đến quá lớn. Tôi thật sự không tìm được chỗ để treo chúng. Như vậy sẽ tốt hơn. Chân tôi có thể trực tiếp cảm nhận nhiệt độ của mảnh đất này. Nhưng tôi phải bổ sung thêm một câu. Tôi không chỉ hiểu biết về Mỹ. Mấy năm trước ở Mãn Châu, tôi từng dạy phi công Trung Quốc. Tất cả xuống khỏi bản đồ cho tôi dừng. Vốn dĩ chúng ta nên yêu quý những mục tiêu này của chúng ta. Yêu quý chúng chính là để tiêu diệt chúng triệt để hơn. Tôi đã nhận được mệnh lệnh như vậy. Từ nay về sau, tất cả các mục tiêu ném bom của phi đội Canoa đều phải được anh, vị đại diện toàn quyền này phê duyệt. Là như vậy có thể giải thích một chút không tại sao? Đây là thành phố lớn nhất Viễn Đông sao? Đúng vậy, xem ra Thượng Hải quả thật phồn hoa hơn Tokyo. Chỉ cần chúng ta muốn, hải quân chúng ta tự làm,
cũng có thể ném bom để nó trở về thời nguyên thủy. Cậu đến đây xem. Cậu và các phi công của cậu phải nhớ kỹ. Mấy mục tiêu này không được động vào. Bất cứ lúc nào cũng không được động vào. Chúng ta đã thảo luận, chỉ cần tác chiến trên không phận này, rất khó để đảm bảo, vạn nhất không xảy ra sai sót. Quá đông đúc. Tàu chiến Mỹ đậu kính sông Hoàng Phố. Căn cứ của lính thủy, đánh bộ của họ cũng rất khó phân biệt. Phải tuyệt đối không để có sai sót. Bộ tư lệnh không muốn kích động người Mỹ. Nếu nói những mục tiêu khác là mang tính chiến thuật, thì mấy mục tiêu này mang tính chiến lược. Đã hiểu. Gọi tôi là Morikawa. Ít nhất là khi chỉ có hai ta thì có thể gọi như vậy. Tôi cũng là xuất thân phi công. Võ quan thường trú tại Mỹ, không đại diện cho tất cả con người tôi. Hai-4-1 là máy bay của ai? Còn có thể là ai sát thủ trên không lưu Trường Lĩnh? Là đang nhắc nhở chúng ta lái xe ra đường băng rồi. Anh ta trên không cũng ngông cuồng như vậy à? Nếu không thì sao người ta lại gọi là Lưu Gia chứ? Lưu Gia đúng. Trong không quân chúng ta chỉ có hai người dám xưng là Gia. Một là Lưu Trường Lĩnh Lưu Gia, hai là Quan Vũ Quan Gia. Lưu Gia, anh phải dạy cho tôi vài chiêu đấy. Anh đã bắn hạ tôi 7 lần rồi. Anh dạy tôi chính là cứu mạng tôi. Đừng đấm xuống dưới chỗ đó. Anh có thể tùy tiện lên trên một chút. Được rồi, bên trái. Tiểu Quảng Đông, để anh dạy cho cậu. Động tác bay cũng như đấm lưng vậy. Trái một cái phải một cái. Cậu phải biết chỗ nào đau chỗ nào ngứa, chỗ nào nên đấm chỗ nào không nên, đúng không? Tôi nghe Lưu Gia liên quan gì tới anh? Đi tìm chỗ nào mát mẻ, đi đồ thần kinh thôi được rồi. Với cái tính khí này của cậu bao giờ mới tiến bộ được? Cậu phải học hỏi cái hay của người khác chứ. Thôi đi lấy cốc trà của tôi lại đây. Trong đại đồ năm này, người đánh giỏi nhất là Lưu Gia. Người chịu đòn giỏi nhất là ai? Là Tiểu Quảng Đông. Thánh nhân nói không xấu hổ khi hỏi người dưới. Tiểu Quảng Đông, tôi thật sự không muốn nói cho cậu biết, nhưng tôi lại không nỡ không nói cho cậu biết. Xin Lưu Gia chỉ giáo, xin Lưu Gia chỉ giáo cho. Bao nhiêu năm nay, tôi đúc kết được một kinh nghiệm căn bản. Đó là cậu nhưng không thể coi máy bay là máy bay. Tôi biết rồi, còn có thể coi là tiền nữa. Cậu phải coi máy bay là vợ của cậu. Vợ thì tôi có rồi. Chỉ có Lưu Gia anh là chưa có thôi đồ ế vợ. Còn muốn nghe nữa không? Nghe chứ, tôi đang rửa tay lắng nghe đây. Cậu còn nhớ không? Cảm giác lần đầu tiên cậu ngồi vào buồng lái là gì? Tôi nhớ chứ, đó là chuyện của mấy năm trước. Tôi cho cậu biết, máy bay là thứ được thiết kế dựa trên con người. Lần đầu tiên cậu ngồi vào buồng lái, tay đặt vào đó, cậu sẽ biết nút màu đỏ đó là thiết bị bắn đúng chứ, dạ phải. Mắt nhìn vào đó, cậu sẽ biết đó là la bàn đúng. Bàn đạp lái sẽ tự động nằm dưới chân cậu. Cần lái sẽ tự động nằm gọn trong lòng bàn tay. Đúng không? Đúng chính là như vậy. Cho nên mới nói và cậu là một sự an ý tự nhiên. Máy liên lạc vừa khít tay cậu.
Nút màu đỏ của thiết bị bắn vừa khít với ngón tay cậu. La bàn khớp với mắt cậu. Ngay cả ghế ngồi cũng vừa khít với cậu nhỏ trong quần của cậu. Để chúng ta xem anh có phải loại người này không. Làm gì vậy? Làm gì vậy? Làm cái đầu của cậu nghe Lưu Gia giảng bài. Giảng triết lý đi. Cho nên mới nói, vạn vật trên đời đều có điểm chung. Tiểu Quảng Đông, nghĩ xem đêm tân hôn của cậu là như thế nào. Cậu sẽ biết lái máy bay như thế nào. Không thể chỉ đơn thuần có nó là máy bay. Cậu phải hòa làm một với nó, ôm chặt nó. Cùng làm động tác, cùng thở hổn hển. Cuối cùng là cùng bắn. Chuyện đó anh chưa chắc đã làm được. Kỹ thật sao anh biết tôi chưa làm được? Không làm được lấy đâu ra 3 con, có nhầm không? Nhẹ không sao chứ? Tự sĩ nghiệp nghe thấy không học hỏi đi lấy trà qua đây. Những chuyện này đều phải có thiên phú. Có người sinh ra đã biết, có người học cả đời cũng chưa chắc đã biết. Nào mọi người chú ý. Mau mặc quần vào. 10 phút sau tập trung ở phòng học, mau lên rõ. Nhìn. Thượng tá, toàn bộ phi công, đội huấn luyện chiến đấu máy bay, tiêm kích không quân đã tập hợp, xin chỉ thị. Ngồi xuống. Từ hôm nay Thượng tá Channel sẽ truyền thụ cho mọi người chiến thuật tấn công và phòng thủ trên không. Các anh kẹp chặt đuôi lại cho tôi. Học hành tử tế một chút, lắng nghe nghiêm túc. Khẩu hiệu của chúng ta mà giáo ngay trước trận chiến. Tuy không sắc bén nhưng cũng sáng loáng. Sau đây xin mời Thượng tá Channel phát biểu đôi lời. Có lẽ các anh đều biết, tôi vừa từ trên núi Lư Sơn xuống, nói thật. Đó là một ngọn núi rất đẹp. Tôi và ủy viên trưởng của mấy anh đã tập trung thảo luận về không quân của mấy anh trên núi. Ủy viên trưởng của mấy anh hỏi tôi, không quân của tôi có làm được không? Tôi trả lời ông ấy như thế nào? Máy bay bằng gỗ cộng với phi công bằng sắt sẽ chiến thắng máy bay bằng sắt với phi công bằng gỗ. Tôi đã xem xét kỹ lưỡng máy bay của các anh. Tôi không dám chắc chúng đều được làm bằng gỗ, nhưng tôi dám chắc các phi công đang ngồi ở đây, mỗi người đều làm bằng sắt. Đội trưởng Cao Vân Thiên không nghi ngờ gì nữa. Anh ấy chính là người bằng sắt. Ngay cả người Mỹ chúng tôi, anh ấy cũng là người giỏi nhất trong số những người giỏi nhất. Còn về tất cả các anh, tôi không hiểu nhiều về tâm lý học, nhưng tôi biết một đất nước đang bị xâm lược và người dân của họ, mỗi trái tim của họ đều được rèn bằng sắt thép. Đáng tiếc phi công Nhật Bản cũng không phải bằng gỗ. Và các anh đều biết, máy bay của Nhật Bản được làm bằng loại sắt tốt nhất trên thị trường. Số lượng còn cực kỳ nhiều. Đôi khi đứng ở dưới đất, các anh cũng có thể nhìn thấy số lượng lớn máy bay chiến đấu của Nhật Bản, thậm chí đã che khuất cả ánh sáng mặt trời. Nhà quân sự vĩ đại của các anh Tôn Tử đã từng nói, biết người biết ta trăm trận trăm thắng. Đưa cho tôi. Cho nên hôm nay tôi sẽ nói với mấy anh về không quân Nhật Bản và phi công Nhật Bản. Người ta thường nói
Phi công Nhật Bản là một lũ trâu nước liều chết. Cho nên mấy anh hãy xem những con số này. Ngay cả đàn ông cũng sẽ cảm thấy sợ hãi. Nhưng mà tôi hy vọng là một chiến sĩ, các anh có thể giống như những con hổ dũng mãnh, sẵn sàng chiến đấu, chờ đợi sự xuất hiện của một cuộc chiến vĩ đại. Cuộc chiến tranh này là cuộc chiến vì danh dự của dân tộc, là cuộc chiến vì tinh thần của dân tộc. Tổ quốc của tôi hợp chủng quốc Hoa Kỳ, sợ Nhật Bản, sợ phải đối đầu với quân đội Nhật Bản, sợ rằng ngay cả khi chúng tôi có máy bay, tàu thủy và vũ khí tiên tiến nhất để bán, Nhật Bản vẫn sẽ đánh bại chúng tôi, chinh phục chúng tôi, thậm chí là nô dịch chúng tôi. Cho nên khi tôi được mời đến Trung Quốc, tôi phải tự hỏi bản thân, Lê, liệu anh có thật sự sẵn sàng một mình dẫn dắt những người lính coi nhẹ cái chết, cùng với họ quý tử với kẻ thù mạnh hay không? Vị tướng vĩ đại nhất thời nội chiến của chúng tôi, tướng Ly lãnh đạo Liên minh miền Nam, đã kiên cường chống lại quân đội liên bang miền Bắc. Lúc đó kỹ thuật đối phương hoàn toàn vượt trội hơn. Khi tôi chào đời, cha tôi đã đặt cho tôi cái tên giống hệt như vậy, Clay Lee. Nếu mấy anh tin vào số phận, thì nên tin rằng tôi sinh ra là vì điều này. Đây cũng là sứ mệnh mà cha tôi giao phó cho tôi. Cho nên tôi phải trong thời gian có hạn, dùng phương thức chưa từng có trong lịch sử để huấn luyện mấy anh. Những phi công này đã sẵn sàng chưa? Sẵn sàng rồi. Sàng chưa sẵn sàng rồi. Nhưng mà tôi vẫn chưa nghe thấy rõ, vì tay này của tôi đã bị vũ khí của kẻ thù làm điếc trong chiến đấu. Trả lời lại một lần nữa, sẵn sàng chưa sẵn sàng rồi. Vậy thì bây giờ chúng ta hãy bắt đầu ngay. Quân đội Nhật Bản đã tiến vào khoảng An Môn. Bộ tư lệnh quân đoàn 29 bị ném bom trong cuộc không kích, tổn bẩy nặng nề. Sân bay Nam Viên 7 thủ phó tư lệnh Đồng Luân Cát, sư trưởng sư đoàn 132 Triệu Đăng Vũ lần lượt hy sinh. Không quân chúng ta không còn sân bay Nam Viên nữa rồi. Trận chiến này chỉ mới bắt đầu. Sao lại như vậy? Bắc Bình 7 thủ Thiên Tân cũng không giữ nổi. Ủy viên trưởng ngày mai sẽ trở về Bắc Kinh, triệu tập Ủy ban quân sự bàn bạc tình hình. Bức điện giải mã của Hashigawa, anh đã trình cho Ủy viên trưởng chưa? Ngài có thái độ gì? Ngài đã phê duyệt cho tư lệnh cảnh bị kinh hồ. Tướng Trương Trị Trung không có một thái độ rõ ràng à? Có một điều có thể khẳng định. Tướng Tống Triết Nguyên lúc đó đã yêu cầu điều động toàn bộ lực lượng chủ lực của không quân đến Bình Tân. Ủy viên trưởng đã không để ý. Ngài nói không quân chỉ có một chút vốn liếng này, phải dùng đúng chỗ. Tôi đang nghĩ đúng chỗ mà ngài nói. Thượng Hải chắc chắn là ở đây đúng. Mau chóng chuẩn bị. Mau huynh một khi ra sân khấu, không quân chúng ta chính là đào chính. Anh cứ yên tâm. Hiện tại các bên đều đang tích cực chuẩn bị, đặc biệt là đội huấn luyện chiến đấu. Trận này nếu đánh nhau thật, trong tay anh và tôi thật sự phải có vài quân bài tẩy.
Ngày 28 quân đoàn tú Nhật Bản ở Hoa Bắc chiếm ưu thế trên không, đã phát động tổng tấn công vào vùng ngoại ô Bình Tân. Sĩ quan và binh lính quân đoàn 29 của chúng ta đã chiến đấu vất vả, tổn bẩy nặng nề. Ngày 29 Bắc Bình 7 thủ. Cùng ngày, quân phòng thủ Trung Quốc ở Thiên Tân cũng bị bao vây. Việc từ bỏ Thiên Tân là không thể tránh khỏi. Trong tất cả các bức điện báo, điều duy nhất khiến tôi cảm thấy hào hùng là tiểu đoàn 1 trung đoàn 38. Nhanh lên, nhanh lên. Chạy nhanh về phía trước. Đưa cho tôi. Nhanh lên, nhanh lên. Nhanh lên. Để tôi lắp xuống máy được. Nhật Bản kia tới đây. Tiểu đoàn trưởng, sư bộ lệnh cho đưa tiểu đoàn rút khỏi trận địa. Cái gì? Sư bộ lệnh cho đưa tiểu đoàn rút khỏi trận địa. Rút khỏi trận địa à? Nhanh rút. Sao lại bắt tôi rút? Tiểu đoàn trưởng, quân tử trả thù 15 chưa muộn đi thôi, mau lên. Màu nắp. Lính tuần tra Nhật Bản. Sao bọn chúng lại ở đây? Đi theo tôi tiêu diệt chúng đi. Tao bắn kim bi nắp. Đi quay lại báo cáo. Qua đây. Báo cáo tiểu đoàn trưởng, phát hiện bọn quỷ ở phía trước đã bị chúng tôi tiêu diệt. Hình như là sân bay Đông Cục Tử. Là sân bay Đông Cục Tử à? Sao vẫn còn máy bay hạ cánh? Ban ngày đã hạ cánh rồi có mấy 10 chiếc. Làm nhục tổ tông mình rồi. Sân bay của chúng ta lại để cho bọn chúng sử dụng. Hơn nữa còn ném bom xuống đầu chúng ta. Moi ruột gan của anh ra treo lên cành cây. Tiểu đoàn trưởng, máy bay của chúng ta đâu? Sao tôi không thấy chiếc nào cả? Anh em,
Đánh trận như vậy không trách được ai. Thiên Tân do Trung đoàn 38 chúng ta để mất. Cái này trong lịch sử chắc chắn sẽ lưu danh. Tiếng xấu này chúng ta phải tự gánh. Để người khác gánh không thích hợp. Có gan thì bây giờ chúng ta tới sân bay Đông Cục Tử, tiêu diệt hết máy bay của bọn Nhật Bản đáng ghét, cho không quân của chúng một bài học. Đó mới là việc mà Trung đoàn 38 chúng ta nên làm. Đây chính là việc mà đàn ông nên làm. Vậy còn chờ gì nữa, chúng ta đi ngay. Phải tiểu đoàn trưởng. Tiểu đoàn trưởng chúng ta làm đi. Tiểu đoàn trưởng đừng do dự. Chẳng phải chỉ là chết thôi à? Người chết ngửa mặt lên trời. Đúng, dù sao cũng còn mặt mũi gặp gỡ bà con. Bây giờ chúng ta còn bao nhiêu? Tổng cộng trung đội 2 và 3 khoảng 6-70 đủ rồi. Cho dù hai người tiêu diệt một máy bay mấy 10 chiếc, vụ này còn lời. Tôi Trần Thủy Niên chết cũng không tiếc. Còn các cậu suy nghĩ kỹ chưa? Dù sao tôi cũng đã nghĩ kỹ. Anh nói xem bọn chúng là cái thá gì? Bọn chúng có thể không sợ chết, sao chúng ta lại sợ? Bọn chúng có thể từ cách xa mấy nghìn dặm đến nơi này của chúng ta để chịu chết. Chúng ta ở ngay trước cửa nhà mình lại không dám chết. Tiểu đoàn trưởng, chúng ta làm đi. Anh đều không sợ chết. Tôi càng không sợ. Đã nói tới mức này vậy được rồi. Anh em muốn chết, tôi Trần Thủy Niên tuyệt đối không sống một mình. Tôi là tiểu đoàn trưởng, muốn chết phải cùng nhau chết chung. Nếu ai trong số các không muốn chết giơ tay lên. Không có ai chứ gì vậy được rồi. Tôi coi như đã nói trước. Đừng tới lúc đó có đánh nhau lại có người bỏ chạy. Tôi là người đầu tiên không tha cho kẻ đó. Lấy vũ khí xuất phát. Máy bay lớn như thế, vũ khí nhẹ của chúng ta có đối phó được không? Các anh em vừa kiếm được một thùng dầu, cùng lắm đổ lên quần ném lên máy bay. Nước mất là sỉ nhục của quân nhân. Tôi thấy cũng chỉ còn con đường này mà thôi. Xả thân vì nghĩa tiến lên. Chỉ có một thùng xăng đổ hết lên cũng không đủ. Tôi thấy tìm vài anh em tôi dẫn lên đó. Những người còn lại yếm hộ. Cũng được phân đội một lên cắt hàng rào thép gai. Những người còn lại rút lui theo tôi rút. Du.
Tất cả ngừng bắn, tất cả lên lưỡi lê. Cháy đi. Cháy nhanh lên cho tôi. Cháy. Người sống lại bị nước tiểu làm cho chết đuối. Đây là cảnh tượng bi tráng nhất trong toàn bộ trận phòng thủ Bình Tân. Hơn 100 sĩ quan và binh lính của Trung đoàn 38 dùng tăng tẩm ướt quần áo của mình tông vào sân bay Đông Cục Tử, cố gắng châm lửa đốt máy bay Nhật một ai sống sót. Thiên Tân xác nhận 7 thủ rồi à? Vâng. Người Nhật đã toàn quyền chiếm đóng thành phố. Ngoài một số quân phòng thủ ở ngoại ô và một số cuộc phản công lẻ tẻ, giống như sân bay Đông Cục Tử. Anh hãy dùng mật mã công khai gửi chiến công của tiểu đoàn 1, Trung đoàn 38 tới Nam Sương, để mỗi người lính không quân của tôi đều đọc được. Vâng, tôi sẽ làm ngay. Không quân không xem được cái này không nỡ xem. Phải chuyển tiếp, nhất định phải chuyển tiếp. Nhưng không phải bây giờ. Phu nhân mà khó tránh khỏi xúc động. Anh và tôi là người chỉ huy quân đội, nhưng không thể bắt chước y nguyên. Chuyện này nếu tuyên truyền quá mức, chắc chắn sẽ khiến cho cấp dưới nghi ngờ việc bố trí chiến lược của không quân chúng ta. Hiện giờ tinh thần huấn luyện của quân đội đang dâng cao, sợ rằng một khi bị kích động sẽ dễ phân tâm. Không quân chúng ta hiện giờ, thứ nhất là phải tích lũy sức mạnh, thứ hai là phải cổ vũ tinh thần để bùng nổ. Mọi tin tức bất lợi cho việc tập hợp lòng quân tuyệt đối không được truyền xuống. Còn về việc không quân sau này sẽ ra sao, còn phải dựa vào sự thay đổi tình hình chiến trường mà quyết định. Đã hiểu? Mau huynh à. Bắc Bình Thiên Tân 7 thủ tuy khiến anh và tôi đau lòng, nhưng mà cũng khiến cho tình hình vốn dĩ phức tạp trở nên rõ ràng hơn. Đúng. Nhưng các tòa soạn báo lớn ở Nam Sương, gần như tất cả các trang báo, đều đang đăng tin tức về cuộc khủng hoảng Hoa Bắc. Họ đang chất vấn quân đội của chúng ta. Trong lúc quốc gia lâm nguy, tại sao lực lượng chủ lực của không quân lại án binh bất động ở Nam Sương? Mặc kệ họ một lũ nhà văn thối tha hiểu cái quái gì chứ. Đây hoàn toàn là cố ý.
Những kẻ đứng đầu 6 quân của đế quốc cũng quá độc đoán, quá chuyên quyền. Họ chỉ một lòng muốn lập công, căn bản không coi hải quân chúng ta ra gì. Đáng tiếc bộ trưởng hải quân của chúng ta cũng quá nhu nhược. Đúng, chúng ta đều không ngờ tới. 6 quân chỉ mất 3 ngày đừng nói nữa. 3 ngày cái gì? Tôi 1 ngày cũng có thể chiếm được Thượng Hải. 5 ngày có thể chiếm Nam Kinh. 3 tháng, tôi có thể đập nát đầu gối của người Trung Quốc. Chỉ cần cho tôi 3 tháng, tôi có thể khiến đất nước này hoàn toàn khuất phục. Nhưng mà, tác chiến trên bộ phải có lực lượng 6 quân tham gia. Cậu hãy gửi điện báo cho Bộ trưởng Hải quân ngay. Cứ nói thẳng với ông ta. Nếu ông ta còn không gây áp lực với 6 quân, thì quân của Hải quân chúng ta sẽ bị tướng Vô Nai cởi sạch. Trận chiến Giáp Ngọ, trận chiến eo biển Tsushima, chiến công hiển hách, một trận định quốc của các bậc tiền bối. Hải quân chúng ta sẽ bị 6 quân cướp mất hoàn toàn trong tay chúng ta. Vâng, còn không mau đi vâng. Thưa lệnh. Ngài tìm tôi à? Morikawa cung vâng, tôi đã xem báo cáo của anh tốt. Rất chuyên nghiệp. Chỉ là tôi không hiểu, sao anh nhất quyết muốn quay về Washington của anh? Bên đó có chiến tranh à, tôi nói thẳng với anh. Theo tôi được biết, trong vòng 3 năm, đế quốc Nhật Bản sẽ không đánh nhau với Mỹ. Cứ ở lại hạm đội 3 của tôi đi. Tôi đảm bảo với anh không bao lâu, tôi sẽ để cho anh làm đúng chuyên môn của mình. Làm tư lệnh liên đội không quân hỗn hợp số 1 của tôi. Thế nào? Thôi, đừng do dự nữa, chuyện này cứ quyết như vậy. Ngày mai soái hạm Izumo của chúng ta sẽ đến Thượng Hải. Hai chúng ta cùng đi. Trên đường cũng có người bầu bạn. Đây đều là phương pháp thử nghiệm từ những năm trước. So với bắn súng trên không, sa số của bắn súng trên mặt đất sẽ không vượt quá 0,1%. Thượng tá, Cao đội trưởng, tối nay trời rất đẹp. Trường lĩnh, anh bạn này thế nào? Chưa bao giờ thấy ông già nào tỉ mỉ như vậy. Tỉ mỉ như tơ. Bây giờ cậu đã hiểu tại sao người Nga và người Nhật đều tranh giành anh ta rồi chứ. Anh bạn này đúng là báu vật. Cao đội trưởng, súng máy của tất cả máy bay của mấy anh đều phải điều chỉnh lại. Anh bạn này chính là tiêu chuẩn đã sắp xếp xong. Độ chính xác khi bắn trên không quá quan trọng đối với phe yếu hơn. Phải đảm bảo súng máy mấy anh có thể bắn chính xác. Phải bắn trúng ngay từ phát đầu tiên. Nó không bắn trúng anh, nó vẫn còn cơ hội. Anh không bắn trúng nó. Phu nhân cứ yên tâm, tôi hiểu rồi. Tôi không làm khó cô mà là cô làm khó tôi. Cô quanh năm suốt tháng nghiên cứu tình báo quân Nhật, giảng giải cho các chàng trai của chúng ta một bài học. Tôi không hiểu gì quân sự. Tôi đâu có bảo cô nói về quân sự. Mã Hân Lam từ nhỏ cô đã theo cha đến Nhật Bản. 14 tuổi mới về Nam Kinh. Đúng, cô cứ giảng giải về Nhật Bản. Nói về những phi công ác chủ bài của họ. Cho các chàng trai của chúng ta biết bọn họ trông như thế nào. Có phải kẻ nào cũng mặt xanh, anh vàng rồi để ri mép hay không? Vâng, đi đi. Hiểu rồi.
Mao huynh à, tôi phải đến Nam Kinh ngay lập tức. Ủy viên trưởng muốn gặp tôi đi ngay bây giờ à? Ngay lập tức gấp như vậy. Chỗ này giao hết cho anh. Tranh thủ thời gian đi. Mệnh lệnh tác chiến có thể đến bất cứ lúc nào. Nhưng lớp học chiến thuật của gã Mỹ chỉ mới học một nửa. Một thì một nửa. Trên đời làm gì có chuyện 10 toàn 10 Mỹ. Phu nhân muốn thượng tá cùng tôi tới Nam Kinh. Chuyện này anh ta cũng đi à? Thật đáng tiếc gã này. Mao huynh, tôi có linh cảm. Rất có thể là hướng Thượng Hải. Nếu thật sự đúng là Thượng Hải, thì ván cờ này lớn quá rồi. Chờ tin của tôi.